Xin chào, tôi là Tiệp, trưởng cửa hàng sửa xe gắn máy Tiệp. Cửa hàng sửa xe gắn máy Tiệp 283 Hồ Thị Hương, phường Xuân Thanh, thị xã Long Khánh, nhận bảo trì tất cả các dòng xe Honda, Yamaha, Viago, SM, Suzuki và các dòng xe mô tô phân khối lớn. Khi khách hàng tới cửa hàng để được phục vụ tận tình và chu đáo, phương châm của chúng tôi là phục vụ tận tâm, nhắc nhở ân cần. Xin cảm ơn.